Mọi thứ cũng khá là ok. Mình thấy cảm giác là các cô gái của mình cũng có vẻ là ok. Chào mọi người, mình là Linh Gen. Chào mọi người, mình là Linh Gen đây. Xin chào mọi người, mình là Linh Gen. Và ngày hôm nay mình đến Am6 Studio là để quay một video nhảy cho hai dancer nữ. Hiện tại là mình đến cái studio này hơi sớm nên mình quyết định sẽ nói chuyện với mọi người trước. Tức là trước Tết là mình đã quyết tâm sắm một loạt các thiết bị là để phục vụ cho công việc của mình. Từ lúc mua đến giờ thì mình vẫn chưa có cơ hội để thử tất cả các tính năng của các món đồ mình mua. Nên là mình quyết định là ngày hôm nay mình sẽ nhân dịp đấy để mình làm video đầu tiên kể lại về trải nghiệm. Mình sẽ thử tất cả những cái thứ đồ mình mới mua như thế nào. Đặc biệt là chiếc máy Canon đang quay này, test luôn xem là chất lượng hình ảnh của nó và âm thanh của nó sẽ như thế nào. Và nhưng nhiều người cũng biết đấy, thì là mình rất là hay đi quay nhảy. Mình là người được quay cũng nhiều, mà mình là người cầm máy để đi quay cũng có vài dịp rồi. Nhưng mà thực sự thì cái việc là mình cầm máy quay ấy, nó không được nhiều kinh nghiệm cho lắm. Nên là ngày hôm nay thì mình sẽ cố gắng hết sức để mình sử dụng tất cả những thứ mà mình đang có hiện tại. Và hy vọng là mọi thứ sẽ ổn đấy. Và đây là Vi, bạn của mình. Cô ấy du học ở Nhật đã được bao nhiêu năm rồi nhỉ? Năm thứ 3 mà. Năm thứ 3 rồi. Trước khi Vi đi thì hai chị em có một lời hứa hẹn bâng quơ về việc là một ngày nào đấy thì mình sẽ quay Vi nhảy. Và đây là nhân dịp là Vi về Việt Nam, thì cũng rất là may mắn vì đã có cơ hội ngày hôm nay. Đây là lần thứ 2 mình quay ở studio này rồi. Lần trước thì bọn mình quay bài No ở đây cùng với lại GA Code. Ở đây thì có một đặc điểm là tất cả các phòng nó thì đều có tường rất là trắng. Với nhiều người thì như thế hơi giản dị quá, nhưng mà thực ra với gu của mình thì mình rất là thích cái điều đấy. Tha hồ setup các thứ luôn. Và đây là cái studio ngày hôm nay chúng mình sẽ quay ở đây, rất là rộng. Mặc dù chỉ có 2 người nhảy thôi nhưng mà nó rất là rộng. Theo mình mong muốn ban đầu ấy thì mình muốn có ít nhất là 2 cái spotlight để đánh đèn màu cho các bạn hết cả căn phòng này. Nhưng mà bởi vì là kinh phí có hạn nên là bọn mình quyết định sử dụng những cái đèn có sẵn ở trong studio ngày hôm nay. Thì đến giờ mình vẫn chưa biết cái đèn đấy là đèn nào, đành phải xem là liệu nó có phù hợp với nhu cầu của mình không thôi. Ngày hôm nay thì mình có mượn GA Code 2 cái filter ở đây, 2 filter màu để hy vọng là cái đèn này nó sẽ phù hợp để mình có thể đánh màu giống như nguyện vọng của hai bạn. Ban đầu các bạn muốn có một cái màu kiểu green tràn ngập hết ở căn phòng ấy, nhưng mà bởi vì là mua filter bây giờ rất là khó mà bọn mình cũng không có sẵn ấy, nên là mình quyết định chuyển sang cái 2 cái màu quen thuộc này. Dù nó hơi mình sử dụng nó cũng hơi nhiều rồi, nhưng mà sau ngày hôm nay thì mình nhất định sẽ mua thêm vài màu nữa, vì thực sự thì mình rất là thích chơi màu. Nói thế cho oai thôi, nhưng thực ra là mình cũng không biết rõ lắm cách để mà đánh màu như thế nào đâu. Đây sẽ là trải nghiệm đầu tiên mà mình sẽ tự xếp đèn và tự đánh màu, nên là hy vọng mọi thứ sẽ ổn. Và cũng rất mong là nếu có ai có kinh nghiệm trong việc quay phim ấy, mà hôm nay xem cái video này của mình ấy, thì có thể chỉ cho mình biết là mình đã set up sai ở đâu, để sau đấy thì mình có thể rút kinh nghiệm. Và nhất định là lần tiếp theo của mình sẽ làm tốt hơn thế này nhiều. Đây là lần đầu tiên động một cái đèn này luôn nhé. Nó cứ kiểu ngày hôm nay thì bọn mình sẽ chỉ có 2 chiếc đèn để đánh chính thôi, mà không có một cái đèn ven nào cả. Tại mình không biết cách nó set nào là phù được để hai góc hai cái đèn. Riêng về việc đi quay nhảy ấy, thì mình xin đưa ra một cái combo mà gần như là tối thiểu để có một cái video nhảy ổn. Thì cái combo này sẽ gồm 3 thứ. Thứ nhất là body, thứ hai là lens và thứ ba là một cái gimbal. Riêng về body ấy, thì con Sony 6300 này cũng khá là phù hợp, bởi vì là nó có thể quay được 4K này, giúp cho bạn về nhà thì có thể crop hoặc là làm những cái effect như mình mong muốn này, quay slow khi mà mình cần này, quay được S-Log này để mình về làm màu được thoải mái hơn này. Cái thứ hai đấy là lens. Thì khi quay nhảy ấy, mình sử dụng sang con 10-18 này, thì cái con lens này ấy, nó sẽ cho mình một cái góc rất là rộng, và khi quay nhảy thì nó sẽ giúp trong cái hình ảnh nó ảo hơn rất là nhiều. Thật ra thì không phải lúc nào mình cũng sẽ lựa chọn một con lens góc rộng cho việc quay nhảy, cũng còn tùy thuộc vào nhu cầu của khách hàng hoặc là bản thân cái ý đồ của mình. Ví dụ như là một bài mà có sử dụng thiên
thiên về đội hình này. Set đội hình nhiều thì mình sẽ ưu tiên những cái tiêu cự mà nó hẹp hơn một chút, là để khi mà mình đi vào ấy thì không làm loãng cái đội hình. Mọi người bây giờ thì khi quay nhảy thì hầu hết là mọi người sẽ thích cái góc rộng đấy, trông nó rất là ảo tung chảo. Và cái thứ ba thì là gimbal. Đây, hiểu cơ bản là nó là một cái vật dụng để mình cắm vào máy và sẽ chống rung cho những cái chuyển động của người quay ấy. Và nó sẽ giúp cho cái việc mà mình ra vào sang bên trái sang bên phải, hoặc là làm rất là nhiều thứ nó được mượt hơn. Thì khi di chuyển thì mình cũng không muốn là mình đang handheld rồi nó cứ rung giật lắc. Thì cái gimbal này nó là cái mà hầu hết tất cả những cái người mà quay nhảy người ta sẽ sử dụng. Bây giờ thực ra mà nói ấy, thì cái gimbal này không phải là thứ bắt buộc phải có. Nếu mà bạn muốn quay cũng tùy vào ý đồ mà thôi. Ví dụ như là có những người ta sẽ thích để máy một chỗ chẳng hạn, người ta sẽ để máy fix thì người ta sẽ đặt một cái tripod. Hoặc là ví dụ như là người ta muốn đi steady. Trong một số trường hợp thì mình cũng khá là thích cái cảm giác của steady hơn là của gimbal. Tuy nhiên xét về thị trường hiện tại ấy, thì các khách hàng hầu hết là sẽ thích cái cảm giác của gimbal, nên là mình quyết định là mình sẽ lựa chọn gimbal cho project lần này cũng như là các project nhảy về sau. Đã có 3 cái thứ này trong tay rồi thì mình cũng khá là thấy yên tâm. Bây giờ tất cả sẽ phụ thuộc về việc là mình sẽ đánh ánh sáng như thế nào và việc mình cân gimbal có ổn không, thì thực sự việc cân gimbal rất là phức tạp. Mình đã có khoảng 4 lần được cân và quan sát quá trình cân, nhưng mà không hiểu sao cả 4 lần ấy thì mỗi lần lại là một loại gimbal khác nhau, và nó có những điểm mà nó giống nhau nhưng mà có những cái chi tiết ấy nó chỉ cần khác một chút thôi là làm cái quá trình của mình cân gimbal nó trở nên vô cùng vất vả. Và dù là xem tutorial hay là gì thì nó cũng sẽ mất một khoảng thời gian khá là dài để ngồi cân. Nên là hôm nay đi quay là mình sẽ phải đến sớm hơn thời gian quay để mình cân được cái gimbal thì mình mới cảm thấy an tâm được. Có một chút không cân được. Không hiểu vì sao lại không cân được nữa. Lần nào cũng thế, lần nào cân cũng sẽ có một vấn đề nào đấy ở đâu đấy. Nhưng mà bây giờ mình không còn thời gian để fix nữa. Quay ấy thì mình phải vận động tay một tí, nhưng hôm nay là mình kiểu vội nhiều thứ phải quay quá, thế là mình quên không vận động tay. Bây giờ cơ cũng đang hơi đau rồi, đây là cơ đấy. Chắc là cơ. Cũng đang hơi đau rồi đấy. Ok, cũng như dancer vậy, phải động. Mấy đứa chuẩn bị nước không? Đó, uống đi. Bọn em đang thường vẫn còn một đoạn nữa, còn một đoạn nữa. Mình phải check ăn vào rồi. Nhưng mà tuy nhiên thì chỉ là ăn vào đã kỳ là một chỗ không được cân chuẩn lắm, nhưng mà không cảm giác có thể là nó khác biệt như thế nào. Vẫn giống tối qua. Hy vọng là có ai đó mất ra rồi nhìn thấy sẽ áp ánh sáng lồi lõm này sẽ đảm bảo cho mình lên cái này là. Đây, diễn viên thậm chí là mang nho đi để thưởng thức, tăng hương vị cuộc sống. Freestyle ở trên giày ấy nó khó ấy. Nhiều khó lắm mà. Thì đấy, nó sẽ nhạc nữa là thì là hình nó giữ nguyên nhá, chỉ đầu bọn em phải cắt hình đầu kiểu phâu đổi đầu ấy, xong em đứng lên và đi về phía máy quay và tách ra hai bên. Xin chào anh em, vậy là mình đã quay trở lại sau ngày quay ngày hôm nay đây. Trước khi đi về nhà ấy, thì mình có đi mua nốt một thứ phụ kiện nữa để phục vụ cho cái kho súng ống của mình. Đấy chính là một cái chân máy dành cho những cái dạng máy quay mình gọn nhẹ, chính là cái con Joby 3K này. Hiện tại là mình đang gắn nó ở trên cái Canon và đang quay cái video này đây. Thì nó sẽ giúp cho mình là để được những cái máy nhỏ dưới 2,5 kg. Vậy là sau hôm nay là mình cảm thấy trọn vẹn lắm rồi. Chắc là mình sẽ mất một khoảng thời gian dài nữa thì mình mới quyết định mua sắm một cái gì đấy tiếp. Mình muốn nói qua một chút về trải nghiệm của ngày quay ngày hôm nay. Thứ nhất là về con Canon này, đang quay chiếc máy này. Có vẻ như là cái lượng pin của nó ấy, nó không đủ để phục vụ cho nhu cầu của mình. Bởi vì là hôm nay mình quay có một chút xíu mà nó đã hết pin rồi. Hoặc nó không phải một chút xíu, nhưng mà mình đã kỳ vọng vào nó nhiều hơn như thế. Và mình cũng hơi chủ quan là mình không mang theo sạc, nên là mình cũng không quay được nhiều behind the scene như mình kỳ vọng để mang về cho các bạn xem. Vậy mình xin phép rút lại câu vừa rồi là có lẽ mình sẽ phải mua thêm một cục pin Canon này nữa thì mới gọi là trọn vẹn được. Có một số vấn đề phát sinh và không được như kỳ vọng của mình lắm. Thứ nhất là mặc dù là mình đã thực hành rồi, nhưng mà ngày hôm nay thì việc cân gimbal của mình nó vẫn
chưa được hoàn toàn là ổn thỏa. Có một cái trục mà mình cũng không hiểu tại sao cái lúc đấy nó lại không cân được như mình mong muốn. Tuy nhiên thì kết quả cuối cùng thì mình vẫn không kịp nhận ra cái sự khác biệt của việc là mình cân đúng nó và không đúng nó là gì. Thật sự là như thế. Có lẽ là mình sẽ phải thực hành rất là nhiều đối với nó. Ngoài ra thì việc mình đánh đèn ấy thì nó có một cái cảm giác là nó kỳ cục ấy. Mình cũng không biết phải nói như thế nào nữa. Chỉ là về mặt thẩm mỹ mà nói thì đúng là nó cũng lên màu mè như mình mong muốn đấy. Nhưng mà nó cứ sai ở đâu ấy. Cũng có thể một phần là bởi vì mình cũng chỉ có mỗi 2 đèn thôi, và mình kỳ vọng ít nhất là phải có một cái đèn nữa đằng sau để làm ven. Nhưng mà rất tiếc là không có. Nên là mình cũng rất là hy vọng là lần tiếp theo thì mình sẽ có thêm cơ hội để mình thử sức nhiều hơn. Bình thường ấy thì những lúc mình on set ấy thì sẽ luôn có sự trợ giúp của người này người kia. Những người mà có kinh nghiệm ấy, mình rất hay là nghe những lời tư vấn của Huy này. Dù là lúc đấy Huy đang là người quay cho mình, hay là kể cả lúc mà Huy đang ở xa mà mình lại phải tự quay và lắp đồ ở một chỗ khác ấy, Huy cũng sẽ là người giải đáp tất cả những cái vướng mắc của mình trong cái lúc đấy. Tuy nhiên lần này thì vì mình đã tự mua đồ và tự xem tutorial nên là mình phải tự làm hết từ đầu đến cuối. Nhưng mà vì thế nếu Huy em đang xem cái video này thì trước hết là chị muốn gửi lời cảm ơn em vì đã giúp đỡ chị rất nhiều trong việc tư vấn mua đồ, rồi việc là nên lắp đồ như thế nào, nên set up như thế nào. Và thứ hai là nếu em thấy chị có lỗi gì trong quá trình đang on set ấy thì hãy nói cho chị biết để lần sau chị sẽ fix ngay cái lỗi đấy ngay lập tức. Ngoài ra thì về việc là mình chạy máy ấy, thì thật ra là nó cũng rất là mệt, nói thật là như thế. Dù là bạn sử dụng loại chân máy nào, gimbal nào hay là steady thì đều mệt cả thôi. Cầm nó rất là nặng. Ngày xưa ấy, khi mà mình mới bắt đầu đi quay ấy, mình chưa quen lắm ấy, và mình cầm các vật dụng để quay ấy, và có thể là một phần là mình chưa biết cách cầm chuẩn, thứ hai là mình chưa quen lắm và sức khỏe nó không tốt lắm ấy. Nên là cầm xong là về cả cái cánh tay nó cứ như kiểu là nó không còn là của mình ấy, nó rời ra khỏi hết người ấy, nó rất là đau. Mình cầm và chạy nhiều thì nó cũng quen dần thôi. Nhưng mà thực sự là việc một người quay phim mà quay và chạy máy trong lúc các dancer nhảy ấy thì mệt cũng không kém. Tức là người nhảy mệt bao nhiêu thì cái người chạy cũng sẽ mệt như thế. Tuy là mệt mỏi ở những cái bộ cơ khác nhau nhưng mà nó cũng đều là mệt thôi. Và mình cũng đã tạm thời có file ra ở đây một chút rồi. Mình sẽ cho mọi người xem thử xem sao. Đây. Thật ra thì nó cũng không quá tệ đâu. Tuy nó hơi sai nhưng mà nó cũng không quá tệ. Đấy, nói chung là cũng có một số vấn đề là như thế. Còn lại ngoài ra thì mọi thứ cũng khá là ok. Mình thấy cảm giác là các cô gái của mình cũng có vẻ là ok. Chưa thấy phàn nàn gì lắm. Và bọn mình cũng quay hết kịp thời trước lúc hết thời gian book phòng. Mình rất là hy vọng là Vi sẽ thích cái video này. Và sau cái video ngày hôm nay mình quay ấy, thì mình cũng sẽ cố gắng đi quay nhiều hơn để tự dựng cái sản phẩm mà mình quay đấy. Chắc là nó cũng sẽ giúp cho cái sự sáng tạo của mình và kiến thức về chuyên môn của mình nó được phát triển nhiều hơn, và nó có những cái cơ hội mới để mở mang hơn. Vâng, và bản thân cái video này thì mình tự nhận thức được là nó còn rất là nhiều sai sót, bởi vì là mình cũng chỉ quyết định là thực hiện nó ngay trước khi mình lên đường đi quay cái dự án ngày hôm nay mà thôi. Nên là mình cũng không chuẩn bị cái gì hết, và có nhiều cái thì nó vẫn còn rất là lủng củng. Nên là mình sẽ bổ sung một số cái nốt trong quá trình mình làm cái video này để cho mọi người dễ follow hơn. Hôm nay thì mình đã kể với mọi người về một trong số những hoạt động mình làm rất là thường xuyên, đấy là đi quay nhảy. Và rất là hy vọng là mọi người sẽ thích cái trải nghiệm này của mình, để mình có thể tiếp tục làm những video lần sau nói về những hoạt động khác thú vị hơn của mình. Và sau đây thì mình xin phép được giới thiệu với mọi người phần quay ngày hôm nay của mình nhé. Baby, this is the way to